chào cả nhà. Mình tên là Ami thuộc team của chị Ốc. Mình là thành viên út trong nhà nên cần học hỏi nhiều. Sau đây là Vi, da mắt của Ami. Vi của mình vẽ một nhân vật chibi thật dễ thương. Trước giờ cả nhà cứ thắc mắc nhiều Vi, có phải mình chị Ốc vẽ không? Mình trả lại một lần nữa là team của kênh The Dâu So Easy có rất nhiều thành viên đó cả nhà nha. Team vẽ đủ thể loại, đủ loại họa cụ. Team mình ra Vi sẽ đều đặn các ngày trong tuần. Hy vọng kênh bọn mình sẽ thật nhiều người đăng ký từ các bạn. Từ khi thành lập kênh đến trừ team mình đã rất cố gắng để ra vi bổ ích để cho mọi người xem, nhưng kênh cũng ít người biết đến và lượt xem rất ít. Hy vọng sau này các bạn chia sẻ kênh cho nhiều người biết kênh bọn mình. Mọi người khi có nhu cầu vẽ về nhân vật nào thì cả nhà cứ mạnh dạn bình luận ở dưới để bọn mình biết thu xếp thời gian để ra video sớm nhất cho bạn. Các bạn cứ nhẫn nại các yêu cầu của các bạn, bọn mình sẽ từ từ làm nha. Và không để các bạn chờ lâu, mình bắt đầu hướng dẫn các bạn vẽ một chibi dễ thương. Chibi là một từ lóng xuất phát từ Nhật Bản mang ý nghĩa về một nhân vật tí hon nhưng cực kỳ đáng yêu. Các nhân vật anime chibi thường có đặc điểm là phần đầu rất to nhưng phần thân lại nhỏ, giúp thể hiện được đa dạng cảm xúc của nhân vật để nhân vật thêm sinh động hơn. Những nhân vật anime chibi này thường thích hợp với các câu chuyện kiểu dễ thương hay các phân cảnh nhanh, đơn giản bởi đường nét nhân vật có thể được thực hiện nhanh hơn nhiều so với nhân vật ban đầu. Bước 1. Xác định tỷ lệ cơ thể. Các nhân vật anime chibi có phần trăm tỷ lệ cơ thể rất đa dạng, phong phú. Tùy theo sở thích của người vẽ mà tỷ lệ này có thể được biến hóa khác nhau và không có một con số quy chuẩn nào. Thậm chí, có khá nhiều nhân vật anime chibi có phần đầu to gần như bằng với thân hình, nhưng cũng có những nhân vật lại có chiều cao các bộ phận khá cân đối gần giống với nhân vật anime tiêu chuẩn. Với cách vẽ anime chibi code đơn giản mà chúng tôi giới thiệu trong bài viết này, bạn hãy vẽ cơ thể nhân vật anime có chiều cao bằng 1,5 đầu và thân người bằng chiều dài của chân nhé. Riêng bàn tay và bàn chân của nhân vật, bạn có thể vẽ tối giản, không cần vẽ chi tiết ngón chân hay ngón tay. Bước 2. Vẽ khuôn mặt. Dưới đây chỉ là một trong số nhiều gợi ý về tỷ lệ gương mặt nhân vật anime chibi để bạn tham khảo, và bạn hoàn toàn có thể điều chỉnh theo sở thích và trí tưởng tượng của mình nhằm tạo nên những nhân vật anime chibi dễ thương khác nhau. Bạn có thể thực hiện vẽ như sau. Trước tiên, bạn vẽ một đường ngang qua giữa đầu, vẽ mắt và tay nằm dưới đường đó, cao bằng 1/4 khuôn mặt. Sau đó, vẽ một đường ngang giữa đáy mắt và cằm, vẽ miệng bên dưới đường kẻ đó. Cuối cùng, bạn vẽ một đường ngang cách đỉnh mắt 1/8 khuôn mặt và vẽ lông mày bên dưới. Thông thường, các nhân vật anime chibi đơn giản sẽ không cần vẽ chi tiết về lỗ tai hay lỗ mũi nên bạn có thể bỏ qua phần này nhé. Bước 3. Vẽ tóc chibi. Vì phần đầu nhân vật chibi khá lớn nên mái tóc cũng chiếm không ít diện tích. Với nhân vật mà chúng tôi đang hướng dẫn, bạn có thể vẽ phần trên cùng của tóc theo hình dạng đầu rồi sau đó phân nhánh thành từng cụm nhỏ hơi hướng về khuôn mặt để tạo thành những lọn tóc tự nhiên nhất. Tiếp đến, bạn xóa bớt các nét vẽ thừa đã được tóc phủ lên, nhưng bạn có thể để lại lông mày cùng một vài đặc điểm khác trên khuôn mặt dù có bị tóc chồng lên. Lý do là bởi điều này khá phổ biến đối với những nhân vật anime chibi. Bước 4. Vẽ quần áo chibi. Giống với hầu hết các chi tiết khác, trang phục của nhân vật anime chibi cũng thường có xu hướng đơn giản hóa, ít chi tiết và không có nhiều nét rất phức tạp. Với nhân vật mà chúng tôi đang hướng dẫn, bạn có thể để nhân vật mặc đồng phục học sinh cơ bản. Bạn vẽ phần trên cùng của bộ trang phục kèm đôi giày và tất dài ôm hình dáng của cơ thể với tay áo và váy xòe da ở phía dưới. Chỉ với những nét vẽ đơn giản như thế, bộ trang phục của nhân vật chibi đã được hoàn thành rồi đó. Bước 5. Ghi lại nét và hoàn thành. Ở bước này, bạn tiến hành hoàn thiện nhân vật anime chibi bằng cách thêm các chi tiết nhỏ hơn. Bạn có thể vẽ bổ sung con ngươi cho đôi mắt, tạo bóng sáng cho mắt lấp lánh hơn, đồng thời thêm lông mi và đưa vài đường để tô má hồng. Sau đó, bạn vẽ một đường để chia đôi mắt, phần trên sẽ được tô đậm hơn do khu vực này có xu hướng sẫm màu vì các bóng đổ tạo bởi lông mi. Bước 6. Tô màu và tô bóng. Ở bước này, bạn có thể chọn màu phù hợp, đúng với sở thích để tô cho từng khu vực. Nếu đang tô màu trên giấy, bạn hãy để lại các bóng trắng phản chiếu trong mắt, tóc và các nút áo trên trang phục. Còn nếu tô màu kỹ thuật số thì để các chi tiết này lại tô cuối cùng. Tiếp theo, bạn tô bóng theo cách sau. Đầu tiên, bạn làm tối phần cổ. Sau đó, bạn thêm bóng đổ trên khuôn mặt tạo thành từ tóc, rồi thêm bóng đổ trên chân tạo thành T. Cuối cùng là phần cổ, bạn tô tối toàn bộ, còn tóc, váy, tay áo và lông mi thì chỉ cần tô bóng một phần nhỏ. Khu vực tối trong mắt thì tô một nửa dựa vào đường phân chia đã vẽ ở bước trên là được. Vậy là nhân vật anime chibi đã hoàn thành rồi đó. Trên đây là cách vẽ anime chibi nữ, bạn hoàn toàn có thể thực hiện tương tự các bước trên để vẽ ra những hình vẽ anime chibi nam dễ thương nhé. Và chúng ta bắt đầu vẽ thực tế cùng Ami nhé. Trước tiên chúng ta phác thảo bằng bút chì, chia hai phần khối cầu bằng nhau là đầu và mình tay chân nhân vật. Tiếp theo chúng ta vẽ thêm phần tóc và áo quần. Phần này mới tua nhanh lên phần line nét luôn nhé.
Tiếp theo, Ami tiến hành tô màu nhân vật bằng bút màu marker tên là Tốt Cung nhé. Các mã màu thì các bạn quan sát kỹ cho từng loại màu cho các bộ phận chibi nhé.
Trên đây là gợi ý cách vẽ anime chibi đơn giản nhưng đẹp và ấn tượng để bạn tham khảo. Hy vọng rằng với những gợi ý này, bạn sẽ có thể sáng tạo nên nhiều mẫu nhân vật anime độc đáo, ấn tượng hơn nhé. Vậy đó, sau khi kết thúc những bước trên thì bạn đã có cho mình một nhân vật chibi do chính tay mình vẽ rồi. Tuy có thể chưa hoàn hảo ngay lần đầu, nhưng mình tin rằng nếu các bạn tập luyện một chút, thì các bạn sẽ cho ra được những bức vẽ chibi đẹp để tặng bạn bè, người thân hay thậm chí là vẽ cho người yêu để ghi điểm trong mắt người ấy. Cảm ơn các bạn đã đọc bài. Chúc các bạn vẽ thành công nhé! And the beauty is